À, cái này là cưng cổ. Đó, cưng cổ 2 cộng á. Wow, nhìn ngon quá, hấp dẫn quá. À, cái này cô nấu lâu không cô? Nấu hồi 7 giờ sáng giờ con. 7 giờ sáng luôn hả? 7 giờ sáng giờ luôn á, vì bây giờ con mới xong á. Và sao muốn lên? Cuốn tim cho nó ngon nước. Trăm tư nhiều quá. Vậy đó, chừng đó thôi. Rồi, đó, nó có cái màu đều phải không cô? Không, À, màu cà ri. hãy gấp cho người quay nè. Trời ơi. Thịt này là thịt cắt ra bán lẩu. Bán lẩu. Đúng không? Rồi đó. Ủa cô, mà tại sao con thấy là nước cũng chín rồi còn mà mình phải bắt ở trên đây để làm nóng thêm một lượt như cô? Không, lần nó sôi, mình đem rau quả mình nhúng rau cho ăn nó ngon. À, ăn liền không dạ. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì tuần này tụi mình chỉ có một cái clip mới để gửi đến cho tất cả mọi người. Nhưng mà tuần sau tụi mình vẫn còn một clip mới nữa sẽ up vào thứ Hai. Trong tuần này á, do xui cho nên là cái máy nó đã bị hư. Và tụi mình đã gửi đi kiểm tra và sửa thì không biết khi nào xong. Nhiều bạn thì cũng kêu mình quay bằng điện thoại rồi nâng cấp mua máy mới, thì mình cũng xin giải thích là quay bằng những cái thiết bị khác á, thì nó không có đảm bảo về cái chất lượng, tại vì cái cách quay của tụi mình nó cũng hơi bị đặc biệt, dung lượng nó tốn rất là nhiều. Và nếu mà không đảm bảo chất lượng tốt thì tụi mình cũng không có muốn gửi đến một cái clip nó không có tốt để mọi người xem, nó không có đã mắt, nó không có ngon miệng. Còn mà vấn đề mà mua máy mới, nâng cấp máy á, thì mọi người cũng thấy rồi đó. Vừa qua thì 4 tháng vừa qua coi như là thất thu. Rồi bây giờ cũng đang trong quá trình hồi phục kênh mà xui xẻo xảy ra chuyện này, cho nên là kinh phí hiện tại là eo hẹp lắm. Rồi trở lại vấn đề chính ngày hôm nay thì bữa giờ trời cũng mưa, thì ngày hôm nay mọi người xem ủng hộ mình cái clip top 3 lẩu bò nha. Thì đầu tiên là lẩu bò nồi đất ở cách mạng tháng 8 được rất là nhiều bạn trẻ yêu thích, vì đựng trong cái nồi đất ăn nó rất là nóng, giữ nóng lâu nè. Rồi cái thứ hai là một cái lẩu bò khá là độc đáo, đó là lẩu bò kho Campuchia. Và cuối cùng là một địa điểm nghe tên là hơi rợn rợn, đó là lẩu bò nghĩa địa, nhưng mà đến rồi thì sẽ không có chuyện gì đâu, rất là bình thường. 3 địa điểm này thì mình thấy giá cả và cái phần ăn nó cũng rất là chất lượng. Thì mong cả nhà cùng xem, và ai đã từng đến địa điểm nào thì bình luận phía dưới nha. Đừng quên ủng hộ kênh bằng cách like, share cũng như là ấn vào nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Đây, hiện tại thì mình đang đứng ngay xe bò của cô. Dạ, như con xin phép cô, nãy là con làm về ẩm thực đường phố. Thì hôm nay ghé thăm mình, con được biết là cái này là gọi là lẩu bò kho Campuchia hả cô? Đúng rồi. Xin phép cô hỏi cô tên gì ạ? Cô tên Nguyễn Thị Liên. Dạ, cô Ly. Mình bán ở đây lâu chưa cô Ly? Đây cũng được 30 năm rồi. 30 năm cái món này hả? Wow. Cái này là cưng cổ. Đó, cưng cổ 2 cộng á. Wow, nhìn ngon quá, hấp dẫn quá. Tức là ướp riêng bò kho. Còn cái nước lẩu là nấu kiểu khác nữa hả cô? Không, nước lẩu là nấu khác. Dạ. Mình ăn với gì hả cô? Ăn với rau mì. Rau mì chao. Con được biết hình như là có nấm kim châm nữa đúng không? Có luôn. Là trong cái nồi là có luôn. Đó, có luôn một cái lẩu, một bó nấm kim châm. Một nồi như vậy cô bán là bao nhiêu? Là 150. 150. Trời đó. Là bao gồm đã có mì, có rau đầy đủ luôn không con? Đủ luôn đó. Đó, con nồi này đó. Là 150. 150. Dạ. Rồi đó bỏ một bó nấm vô. Wow. Đó. Thành đạo quá ta. Cô nói có vẻ đơn giản quá. Đơn giản mà ngon quá ha. Chắc bây giờ nhờ cô làm giùm con một cái nồi. Cái này cô nấu lâu không cô? Nấu hồi 7 giờ sáng giờ con. 7 giờ sáng luôn hả? 7 giờ sáng giờ luôn á, vì bây giờ con mới xong á. Dạ.
Dạ, có đậm đà lắm đó nha. Đậm đà. Ồ, nấu ngon lắm nha, bởi vì cô kêu con chờ. Cái này là mỡ bò nữa. Mỡ bò nè. Một ngày con nấu 30 kg luôn hả? 30 kg. À. Giờ cái má cô giờ lớn tuổi rồi. Hai cái nấm đó là con thích rồi đó. Rồi. Đây, tới giờ ăn rồi. Ở đây sẽ xài cái bếp than. Quay đây nè. À. Trái không. À, quá trời luôn. Quá nhiều đi. Rồi này 3 người ăn được. Một phần 155.000 là sẽ có 3 dát bì, cải bê tét, nấm kim châm là có sẵn ở trong nồi. Bây giờ chắc là mình sẽ làm một miếng mì. Mì thấy màu cái màu bò kho á, nó lấn qua. Mùi rất là thơm. Thông thường ăn những cái lẩu mà dạng lẩu bò á, mình thích ăn một là sợi phở, hai á là cái mì vậy. Giờ là cái đó là cái màu đúng nghĩa là lẩu màu bò kho đó. Nói là lẩu bò kho nhưng mà cái nước này nó hoàn toàn nó không có giống như cái nước bò kho, lẩu bò kho mình thông thường. Sự phối hợp giữa cái nước lẩu bò mà chúng ta thường ăn và có một chút hương vị của bò kho, hai hương vị đó nó sẽ tạo ra cái hương vị của cái nồi lẩu này. Đây là cái cổ, để đây nha. Anh không trước nha. Yên. Anh không trước này nha. Anh không đi. Chắc mất rồi. Lại. Nhìn như nãy giờ mình ăn phá lấu ha. Nào, đây là phần gân cổ. Dai dai, ăn như thịt vậy đó. Nó giống như cái phần pháo lấu mà chúng ta ăn thịt dày á, nhưng mà nó dày hơn cái thịt dày, nó có cái độ dai. Không, mình thích ăn cái miếng này nè, cái này ngon quá. Phần gân cổ được làm nữa là mềm, không có bị dai để mình nhai mỏi răng. Đây là gân nạm. Thật sự cái nồi lẩu bò này rất là chất lượng luôn. Ở đây cái nồi lẩu này là hoàn toàn là không có những cái lòng của con bò nha mọi người. Chỉ đơn thuần là nạm, gân và phần gân cổ của bò nè. Để mình vớt nè, thấy không? Vớt cho bò một góc bên trái nha, rồi vớt bên phải nè, vẫn còn. Ở giữa vẫn còn rất là nhiều luôn. Cái này là gân bò này, gân bò ở đây có màu vàng nữa nha. Nghe mình theo mình được biết những cái gân bò vàng nó hơi hiếm. Hiếm có chỗ nào làm được vậy đó. Nhiều thứ quá, mình không khống chế được luôn. Đó, rau miếng nha. Để nước đậm đà hơn mọi người có thể bỏ chao vô thêm nha. Để mình thử bỏ chao vô. Bỏ chao vô nó sẽ thơm hơn, có cái vị mùi chao thêm trong cái nước này nữa. Phép mọi người. Ok cả nhà ơi, thì đây là nếu mình đi từ ngoài đầu hẻm đi vô thẳng vô tới trong luôn, sau đó mình rẽ trái sẽ vào tới bãi giữ xe. Mình sẽ gửi xe trong đây này nha cả nhà, rồi mình đi bộ ra đó, chạy thẳng ở trong luôn, xe sẽ để dài bên đó. Mình đi bộ ra ngoài đây, thì ngoài cái không gian ở ngoài thì cả nhà có thể ngồi ở trong không gian ở trong đây
Quán rất là đông luôn. Và có một cái không gian ở trong nhà nữa. Đó. Rồi cả nhà ơi, đây là xe lẩu bò của bà Sáu. Của bà Sáu. Dạ. Con chào bà Sáu. Con chào con ha, bà Sáu chào con nghe. Nay là vất vả lắm á mới đến được đây á. Đi từ 4 giờ mấy á. Con ơn con nhiều nghe. Dạ. Ủa, bà Sáu dặm bà Sáu là bà Sáu ở đâu? Bà Sáu quê ở ngoài Huế lắm. Ngoài Huế. Dạ. Đây là cái tủ lẩu của bà nè, bà sang trên. Đây là rau tía tô nè. Tía tô nè. Đây là nấm bùng ngư. Nấm bùng ngư. Ở đây đậu bắp. Ở đây cũng môn. Khoai môn. Vậy là bỏ luôn trong lẩu đó con. Dạ. Rồi ở dưới đây mình có cái gì nữa vậy sao? Ở dưới này này là mình có lưỡi nè. Lưỡi. Lưỡi. Rồi gân. Gân Gân cái trứng đó con. Dạ. Gân nè. Bà Sáu cầm ra cho con coi được không? Gân. Rồi. Wow. Cho con quay cái nha bà Sáu. Rồi. Gân này là gân cái trứng này nè, dạ. lột ra đó. Rồi đây là thịt bắp đó. Bắp. Rồi. Rồi đây là tim. Cái tim này con quay nha. Từ từ cầm từ từ nha. Wow, cái tim luôn. Rồi. Rồi đây là lá sách mà dơ ba sắc thiệt rồi nè. Lá sách đó. Cho con quay luôn. Dơ ba sắc thiệt rồi đó. Quá đã. Cái miếng trắng là cái gì vậy bà? Sao? Cái miếng là kế bên cái miếng lá sách đó bà Sáu. Đây là tim đó mà ba sắc đó đó. Cái miếng tim nó có cái màu trắng. Còn đây là thịt mã này, thịt nạc đó con. Thịt nạc mà ba đưa sắc ra này. Bà Sáu múc lên cho con một muỗng. Mấy cái vàng như là tỏi phải không bà Sáu? Tỏi đó. Ở trong đó là có gì nữa vậy? Tim, mấy cái tim. Tim đó con. Bà Sáu múc lên cho. Bà Sáu múc lên. Cuốn tim cho nó ngọt nữa. Rồi, bà Sáu rồi. Cái khoai môn của bà Sáu lựa như là cái viên nó trắng hơn. Vậy đó, khoai môn vậy đó. Dạ. Ôi. Bà Sáu làm tỉ mỉ quá, từng công đoạn. Chứ con biết không, cái tủ đấy là bỏ tóm có được. Dạ. Có cái cho chặt đường. Dạ. Đó. Bà Sáu cầm mà cắt không cầm cái lưỡi cho con coi. Rồi cái lưỡi này nè nha. Nhìn nó to lắm. Đó chứ ở chơi bà mã. Ủa còn nữa hả? Wow. 140 nhiều quá. Vậy đó đó, tôi chừng đó thôi. Rồi, đây 140 đúng không bà Sáu? Bây giờ bỏ tàu hột ký lên. Bỏ tàu hột ký lên. Đời ba chục cái con. Nhiêu mà chị? 170 là 170. Bây giờ soi lên cho tôi ăn, soi lên cho tôi ăn. Rồi, soi lên cho tôi ăn. Wow, đã chưa? Trong một cái phần thì chúng ta sẽ được một gói mì gói và 2 dắt mì và 1 dĩa rau. Còn nếu chúng ta ăn thêm như vậy là 10.000 10.000 tàu hũ kia và 10.000 phở. Đó. Nãy giờ mình không để ý là như không có cái muỗng. Để nhà phải nhớ xin nha. Đúng rồi. Sa tế cay đã quá. Ăn như là nó nóng. Gân. Cảm giác vừa ăn như thôi nha. Vài bữa lại lạnh coi như là nó ấm. Có con gân này. Nó như xương xa. Đậu tiên. Đây miếng bắp như vậy á. Hãy nhìn sớ thật, sớ thịt với sớ gân nữa không? Đây ngon quá.
như là cái độ nóng lâu. Uy tín rồi. Nâng chén lẩu bò sầu lại sầu thêm, nãy chưa thêm nước lèo. Nước lẩu ở đây sẽ ngọt thanh. Wow. Coi bốc đã ra chưa? Còn nhìn thấy là thấy đã không, mới lên hình không biết cả nhà thấy sao. Rồi. Đây ơi, bạn chấm cho mình coi. Nó vẫn có vị ngọt nhưng có chao đó. Nãy lúc nếm thì mình chưa có thấy, nhưng mà ăn lấy từ từ thì lại cái vị ngọt nó lại từ từ nó lại lan tỏa ra. Rồi cái lá sách ở đây nó cũng mềm nữa, nó không phải là dạng dai sật mà nó mềm, nó giòn giòn nhẹ. Lẩu đây ngon thật. Lẩu đây luôn nóng hổi luôn. Rồi nóng quá. Để khi nãy giờ ai ăn gọt lẩu xong cả nhà mà cũng đổ mồ hôi. Nhìn nó cay rồi nó nóng đã. Hi, xin chào cả nhà. Thì hiện tại kế bên Phú chính là cô chủ của quán lẩu bò. Thì bây giờ là tranh thủ là cô đang rảnh cho nên sẽ hỏi thăm cô một chút xíu. Cô ơi, con sẽ hỏi cô tên Hoa đúng không ạ? Cô Hoa là bà kia. Dạ còn cô tên Thu. Cô Thu. Em của bà. Dạ, thì là hai. Chủ ở dưới kia kìa. Wow, trời ơi. Đưa cái mặt tao lên nha. Dạ. Né mặt cô. Sao vậy cô? Con thấy cô dễ thương mà. Trời ơi cô ơi. Dạ nước lèo. 1, 2, 3, 4 4 cái nồi điện. Cái nồi này là coi như nó là để nấu rồi đúng không cô? Thế là hết rồi. Xong rồi đó luộc thịt. Luộc thịt. Có củ hành. Cần hả cô? Củ hành với cần tây. Cần tây. Dưa leo. Đó. Dưa leo là lót. Dưa leo là lót hả cô? Lót dĩa. Tương ớt vô. Mình có lát phải bỏ thêm nước sốt gì đặc biệt nữa không cô? Nó vậy thôi. Dạ. Vừa ăn luôn á. Chỉ là tương ớt thôi. Chỉ tương ớt, tại cái gân á, gân là mình nấu rồi. Dạ. Nó vừa dặn ăn rồi. Cái gân mình nấu nó thấm nó vô cái gân á. Dạ. Chứ đâu phải là gân trụng không đâu. Gân có gia vị trong hết rồi. Tức là mình nấu có gia vị. Đúng rồi, cái gia vị nó rút vô cái gân ăn nó giòn giòn. Rồi bỏ mấy con rau ấy. Dạ. Dạ. Đó, nó có cái màu đều phải không cô? Không. Cà ri. Màu cà ri. Thơm à. Thơm lắm. 4 nồi luôn. Ủa vậy hồi trước thì lúc mà mình bán ngoài thì chắc là chưa có cái này, là mình nấu chắc ít hơn đúng không cô? Nấu ít, xưa nấu dầu kia. Dạ. Quá hoành tráng, quá công phu. Hãy gấp cho người quay nè. Trời ơi. Thịt này là thịt cắt ra bán lẩu. Bán lẩu. Hiểu không? Ngon không? Giờ mà đã không? Cái này là cái phần gì của con bò vậy cô? Thịt. Thịt. Nạm luôn. Thịt nó lóc ở trong cái dạ. Cái gì? Lê này nọ rồi đó, đủ thứ. Ôi. Đó, thấy chưa? Cô dễ thương quá à cô. Cô cho trưng đồ ra hết luôn. Sụn bò, sụn non, gừng cổ bò, nạm. Cả nhà lưu ý là ăn tại chỗ là 150 nha, mang về thì mới có giá 200. Tại có phải là tại cái nồi mình chỉ chứa được 150 thôi đúng không cô? Cái nồi này lỗ rưỡi thôi, còn mua về là lớn nhỏ. Dạ. 150 đến 200. Đã. Rồi.
Giờ làm sao để cho cả nhà hình dung được cái phần tàu hũ ki 20.000 một dĩa là bao nhiêu ta? Tàu hũ 10.000 một tô. Cô chăm thêm tàu hũ ki hả? Đó, dạ. một bịch đó. Đó, chắc gì đó. Dạ. Đây là khoai môn, đây là tàu hũ 10.000 ăn thêm nè cả nhà. Còn 20.000 khoai môn là đầy tô đúng không cô? Đúng rồi, đầy tô. Rồi. Ki chắc nè. Đây, tàu hũ ki 20.000. Một dĩa là quán cô bán nguyên bịch gì luôn. Đem ra là ăn, mua về là ăn thôi. Rồi đó. Ủa cô mà tại sao con thấy là nước cũng chín rồi còn mà mình phải bắt ở trên đây để làm nóng thêm một lượt cũng như cô? Không, lần nó sôi, mình đem rau quả mình nhúng rau cho ăn nó ngon. À, ăn liền không dạ. Ok, clip ngày hôm nay hơi dài cả nhà nhưng mà cũng là để quay đầy đủ cho cả nhà thì bây giờ chắc là cũng tới giờ ăn rồi thì bây giờ khách bắt đầu vô rồi cả nhà. Nói là lẩu bò nghĩa địa nhưng mà mình thấy là rất là nhiều người thích tới đây và thưởng thức luôn. Cần Tây. Trời ơi, 150. Cái dĩa này 150. Ăn ngứ hự luôn cả nhà. Rồi, giữ gì? Rồi. 150. 150 quá trời luôn. Ăn không chứ nha. Ngon quá. Ê. Trơn gớt. Bò mềm dai sực sực rất là dễ nhai, tức là mình cắn đứt nhai mà nó nghe được cái tiếng giòn đó, tương ớt có thấm ấy nha, đúng rồi cô làm săn lại á, có tương ớt nó sệt lại nó thấm luôn rất là đều. Thì mình ăn không mình chưa chấm nè, có vị tương ớt cay cay ngọt ngọt. Ớt nhiều về chứ hỏi cô đó ớt không cay. Không cay, ăn thử. Không biết thử nha. Rồi, không cay thiệt. Không cay hả? Không. Quá chất lượng luôn á. Nghe danh đã lâu nay mới được diện kiến lẩu bò nghĩa địa. Trời mới bỏ vô cay liền luôn. Mày. Ngon. Thông thường lẩu bò là Phú thích ăn cái mì trứng với lại hoặc là xài phở á. Không biết là cả nhà thích ăn cái loại nào, chia sẻ cho mình nha. Rồi bỏ ra mồng tơi với giờ dám bỏ ít thôi chứ không dám bỏ nhiều bánh tràn. Trời ơi nhiều lắm luôn cả nhà ơi. Đó, bữa giờ trời mưa là lạnh, ăn cái này nữa là quá đúng bài. Trời thịt quá trời luôn. Đây là 150 thôi. 150. Wow. Cái này ăn sao hết ta. Đây là hủ ki. Hủ ki. Còn hủ ki nãy mình cầm trong cái bịch đó thì nó cũng là dạng mềm mềm mà chứ không phải là nó khô giòn. Và vị chao nó cũng đậm nữa chứ không có bị pha loãng quá. Nằm. Cái này là cái gì ta? Nằm. Chấm không? Hay là chấm chứ. Ăn bò phải chấm chứ. Cái này hơi cắt nước nhưng mà chấm nhiều, chấm vừa vừa thôi nha. Rồi mềm. Cắn là đứt. Ngon không? Cái này hiếm thấy lắm. Gân cổ bò. Mình thích ăn cái này. Nó giống như thịt dày. Có lâu đó hả? Nhưng cái bò nó sẽ dai hơn một tí xíu. Rồi bây giờ là gấp đầy đủ lên nè. Rau thịt để nó nguội. Đây gân cổ bò nè. Hai miếng này đi. Mình lấy cái giá một cả nhà ơi, nó quay cả nhà vẫn còn nóng. Này coi như là khám phá tất tần tật lẩu bò nghĩa địa luôn. Ăn lẩu là phải hít cho cái này mà gặp mấy ông mà khoái ăn nhậu là có xị đế hay là rượu nữa là đúng bài luôn. Ở đây đâu có bán
ở đây, nhưng mà rất tiếc là ở đây không bán đâu nha. Vậy thôi. Mấy cục đá thôi. Đây, tới cái mũ mình vớt cái miếng chao dít trên đây. Ăn cho nó có vị. Cái nước á nó có môn á nhẹ nha, nó bùi bùi. Khoái gần cổ bò rồi nè, miếng nào miếng nấy vậy, nó to nghe thấy không? Trời ơi, cắn rã vô cùng. Coi như ở đây chỉ có 3 loại thôi ha cả nhà. Bỏ này vô chắc phỏng miệng nghỉ ăn 7-8 ngày luôn. Vậy. Quay một suất ăn mà nãy giờ ta phải liêu máy 2 luôn. Thịt đó nó cũng không có bị hăng mùi bò nhiều nha. Nó rất là thơm, ngon, nước đây cũng non. Nó còn bốc khói luôn. Họ bốc khói ngùn ngụt luôn á. Trời ơi nóng. Nóng quá. Rồi ăn miếng này nha. Ok, xong rồi. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến bây giờ. Thì mọi người chờ thứ hai để xem clip mới nha. Và cũng hy vọng là mọi thứ sẽ mau tốt đẹp để tụi mình có thể đi quay lại và có clip để gửi đến cho cả nhà. Nãy giờ xem clip này mọi người nhớ bình luận để cho tụi mình tăng tương tác nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều.